Ở mỗi vùng miền, ghe xuồng được làm và thiết kế theo một kiểu có đôi chút khác nhau để có thể phù hợp với từng địa hình, đặc điểm sông nước và khí hậu của từng vùng miền nhất có thể. Ở quê tôi, hầu hết các ghe xuồng dùng làm phương tiện để đi lại trên các sông và đầm đều được làm theo kiểu như thế này. Bạn có thể đoán thử xem chiếc ghe này đã có tuổi đời bao lâu rồi. Đừng phá nha. Vậy là để chuẩn bị cho mùa mưa sắp đến, khi mà lúc đó nước sông sẽ dâng cao. Để qua sông ra biển hoặc đi thả lưới trên sông, cần nhất là phải có ghe xuồng. Tôi đã bắt tay ngay vào công việc sửa chữa lại chiếc ghe đã quá cũ trong những ngày rảnh rỗi về quê tránh dịch này. Vì không phải là chuyên nghiệp, chỉ nghĩ sao thì làm vậy, nên công việc trông có vẻ cũng chẳng khác gì một anh lính mới vào nghề. Có lẽ vì vậy mà ngay từ đầu tôi đã không nghĩ là sẽ quay lại clip này, nên đã bỏ qua mất những công đoạn mà có lẽ là quan trọng nhất. Nên những gì bạn thấy chỉ là một phần nhỏ của quá trình sửa chữa gần như đã sắp được hoàn thiện. Ở nơi bạn gọi nó là gì? Ở đây, chúng tôi gọi đó là những chiếc ghe mà ngày trước tôi vẫn thường nghe nội và ba mẹ tôi vẫn hay gọi là những chiếc trẹt. Vành ghe hay còn gọi là bé ghe được làm từ những loại gỗ tốt. Thân ghe được làm bằng hợp kim của nhôm gọi là đi ra, với thành phần chủ yếu là nhôm đồng, mangan và magie nên rất bền và chắc, và được gò ép từ những tấm riêng lẻ lại với nhau. Tôi đã không thể nhớ được chiếc ghe này đã có từ bao giờ nữa. Chỉ biết là khi tôi lớn lên thì chiếc ghe đã có rồi. Và theo lời của ba tôi thì chiếc ghe đã có đâu chừng 30 năm hoặc là hơn nữa. Cái thời đã rất lâu rồi. Lúc đó ba tôi dọn bẫy ra đến tận Mỹ Trang, Phố Cường để mua nó, rồi cột hai đầu ghé lên hai chiếc xe đạp, rồi hai anh em đạp về. Còn tôi chỉ nhớ được có một lần tôi cùng ba chạy xe máy vào tận Tam Quan, Bình Định để mua cặp be mới, rồi vác trở về để thay cho cặp be cũ đã bị hư một. Đó là năm tôi đang còn học lớp 10, cách nay thì đã 22 năm rồi. Và cặp bé đó giờ vẫn còn trên ghe cho đến bây giờ, mà tôi đang cố sửa chữa lại đây. Và tôi cũng không biết là nó còn có thể chịu được bao lâu. Công đoạn cuối cùng
là làm lại giường ghe này. Đúng ra tre phải được chẻ nhỏ ra, vót mỏng, rồi kết lại thành tấm, chứ không phải làm như tôi, cứ chẻ hai cho nhanh gọn, chỉ nhằm để được bền chắc như vậy. Vậy là sau ròng rã những tháng hè oi bức, dưới cái nắng nóng của những đợt gió Lào mà quê tôi hay gọi đó là Nam, đã bắt đầu xuất hiện những cơn mưa đầu mùa, báo hiệu cho một mùa mưa bão đã bắt đầu ập đến. Mùa hè ở đây gắn liền với Nam. Ngoài tiếng ve đặc trưng rất dễ nhận biết, Nam ở đây không có nghĩa là nam hay nữ, mà Nam ở đây nhằm để chỉ cho ngọn gió từ hướng Nam bên nước Lào thổi sang, quét qua sườn núi, ma sát với dãy núi để tạo thành thứ gió đáng sợ, cứ thổi táp vào mặt, mà cứ ngỡ như là bạn đang đứng trước đầu gió của một ngọn lửa to đang bùng cháy dữ dội. Trong khi mùa mưa ở đây thường bắt đầu từ tháng 8 âm lịch trở đi và kéo dài cho đến tận hết tháng 10, tháng 11. Và sau khi thả những tấm lưới trên sông, tôi cũng không quên ra biển để có thể được ngắm lại sóng biển của những ngày mưa bão mà đã lâu lắm rồi, chắc khoảng chừng 20 năm tôi chưa được nhìn lại. Những con sóng lớn đầu mùa từ ảnh hưởng của cơn bão số 5. Và tôi cũng không quên để có thể kịp ghi lại những hình ảnh này. Tất nhiên là tôi biết rõ sóng nước ở đây có chảy cuồn để cuốn tôi ra xa không, và vị trí nào là cuốn sóng hiền nhất sau một hồi lâu đứng quan sát trước khi lội xuống. Tôi có thể bơi ra xa hơn nữa, nhưng với tôi mọi thứ đều có giới hạn, và biết điểm dừng thì sẽ là đẹp nhất. Còn bạn đừng bao giờ làm như vậy nếu như nơi đó không phải là nơi bạn sinh ra và lớn lên. Khi mà bạn chưa từng quen với việc đó từ nhỏ thì rất là nguy hiểm. Vậy là công việc sửa chữa cũng đã được hoàn thiện từ lâu, và giờ chính là lúc phải mang nó trở về với nơi mà đã thuộc về nó. Khi mà những cơn mưa ròng rã suốt 3 ngày liền bởi ảnh hưởng của cơn bão số 5, nước sông giờ đã khá lớn. Và đây là kết quả so với lúc đầu khi chưa sửa chữa mà các bạn đã nhìn thấy ở đầu video. Tiếc là lúc đầu khi làm những công đoạn này tôi đã không quay lại. Và chắc sẽ có bạn sẽ thắc mắc rằng tôi đã làm thế nào ở những chỗ này. Thật ra ở những chỗ đó tôi đã đục bỏ bớt đi phần gỗ hư mục, rồi dùng bột gỗ hay còn gọi là mục cưa để đắp vào, rồi dùng kẽo 502 nhỏ lên. Cứ đắp từ từ lên, mỗi lần một ít. Còn đây là những con vết tôi đã bắt thêm vào khi mà đinh cũ hầu như đã gần mục hết. Và sau khi đã xong thì công việc tiếp theo là sơn lại, mà có lẽ công việc này ai cũng biết.
ao Bà Lầu hôm nay, con nước đã lớn dần đến đó. Đây là khung cảnh của buổi sáng trên sông, khi tôi đi sâu lại những tấm lưới đã đánh dầm từ chiều tối hôm qua. Có rất nhiều bạn Phú Long quê tôi, mà nhất là những bạn số 11, số 12 và một số ít bạn của số 10 ngày xưa huyền thoại. Hắn cũng đã từng nhìn thấy khung cảnh này đã rất nhiều lần rồi. Nhưng tôi tin chắc rằng các bạn cũng chưa bao giờ nhận ra vẻ đẹp của nó như lúc này. Vậy mới thấy cuộc sống này có những thứ tưởng chừng như quá đổi bình thường đang ở ngay cạnh bên bạn mà bạn đã vô tình không nhận ra. Mãi cho đến khi bạn rời xa nó hoặc đánh mất rồi, bạn mới kịp nhận ra. Tôi cũng đã là một người như vậy, và tôi cũng đang cố gắng để có thể hoàn thiện mình hơn qua từng ngày, ít nhất là trong cách nghĩ. Bộn ba ký sự tôi, dù không dám tin là kênh này sẽ phát triển được đến đâu, nhưng tôi tin là bằng sự nhiệt huyết của mình, một người con quê hương, bộn ba lưu lạc như xứ người đã gần 20 năm trọn, thất bại trở về. Tôi xin mang đến cho các bạn những video hay nhất, đẹp nhất mà tôi có thể về nét đẹp của quê hương mình, để cho những hình ảnh này sẽ còn được lưu mãi đến ngày sau.